Đây, sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn khóa cái xe Cb400, lốp Cb400 nha. Không phải lúc nào mình cũng đi mà tiện khóa được, mà khóa máy chưa hắt, chưa chắc là tốt, người ta phải tháo luôn vành, tháo hết. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn khóa đâm ở nhà nè, nó không khó như các bạn tưởng nè. Thì đây là miếng su nâu nè, đây là cây để dùi này, cái này là cây nhát su nâu vào và nhát vào đây này, đây là keo, một dao. Đầu tiên mình sẽ tháo cái này ra trước. Mình sẽ bỏ su nông vào đây. Đây, mình bỏ su nông vào đây nha. Mình lấy miếng su nông này ra nè. Đó. Thì đã có su nông rồi. Thôi thêm một tí keo để đảm bảo độ dính nha. Thôi thêm keo vào. Mình bắt đầu vá. Cứng. Đó. Rút. Đó. Đó. Xong rồi các bạn.
Mình dùng dao này cắt cái thừa đi nha. Xong rồi đó bạn, giờ mình chờ thêm 15 phút mình bơm lốp lên nha.